Thế giới của chúng ta là một mạng lưới sự sống đầy màu sắc, nơi mọi sinh vật, dù lớn hay nhỏ, đều góp phần tạo nên sự cân bằng tinh tế của tự nhiên. Từ những khu rừng rậm rạp đến đại dương sâu thẳm, sự đa dạng của các loài động vật và thực vật đã phát triển qua hàng triệu năm tiến hóa, tạo nên một bức tranh sống động và phức tạp. Nơi mỗi loài, từ đại bàng sai cánh trên bầu trời đến bồ cánh cũng âm thầm đào hang dưới lòng đất, đều đóng một vai trò quan trọng trong hệ sinh thái. Mỗi hành động nhỏ của chúng đều góp phần duy trì sự sống cho muôn loài khác, tạo nên một chuỗi liên kết không thể tách rời. Sự đa dạng sinh học này là nền tảng của một hành tinh khỏe mạnh, cung cấp cho chúng ta không khí trong lành để thở, nước sạch để uống và đất đai màu mỡ để trồng trọt. Không chỉ vậy, nó còn mang lại nguồn cảm hứng, giá trị văn hóa và tinh thần cho con người trên khắp thế giới. Tuy nhiên, tâm thẳm phức tạp này đang dần bị phá vỡ. Nhiều loài hiện đang đối mặt với mối đe dọa nghiêm trọng của sự tuyệt chủng. Sự biến mất của môi trường sống, săn bắt quá mức, biến đổi khí hậu và ô nhiễm đang đẩy nhiều loài đến bờ vực không thể quay lại. Nguy cấp có nghĩa là quần thể của một loài đã giảm xuống mức quá thấp, có nguy cơ biến mất khỏi tự nhiên mãi mãi. Một số loài chỉ còn lại vài cá thể, khiến chúng cực kỳ dễ bị tổn thương trước dịch bệnh, thiên tai hoặc những thay đổi nhỏ trong môi trường. Sự mất mát của dù chỉ một loài cũng làm gián đoạn toàn bộ hệ sinh thái, ảnh hưởng đến vô số loài khác, bao gồm cả chúng ta. Khi một mặt xích trong chuỗi thức ăn bị đứt, sự cân bằng tự nhiên sẽ bị phá vỡ, dẫn đến những hậu quả không lường trước được cho cả động vật, thực vật và con người. Các nhà khoa học sử dụng phác đồ IUCN để theo dõi và phân loại mức độ rủi ro của các loài, từ ít quan tâm đến tuyệt chủng. Đây là một công cụ quan trọng giúp xác định những loài cần được bảo vệ khẩn cấp và theo dõi sự thay đổi của quần thể qua từng năm. Đây không chỉ là khoa học, mà còn là lời kêu gọi hành động, hướng dẫn công tác bảo tồn đến nơi cần thiết nhất. Những nỗ lực cứu hộ, phục hồi môi trường sống và giáo dục cộng đồng đang góp phần tạo nên sự thay đổi tích cực cho các loài nguy cấp. Câu chuyện về các loài có nguy cơ tuyệt chủng là sự phản ánh những lựa chọn của chúng ta và tác động của chúng ta đến hành tinh. Mỗi hành động, dù nhỏ, đều có thể tạo ra sự khác biệt, từ việc giảm sử dụng nhựa đến bảo vệ môi trường sống tự nhiên. Nhưng đó cũng là câu chuyện về hy vọng và sức mạnh của hành động tập thể. Khi cộng đồng, các tổ chức và cá nhân cùng chung tay, chúng ta có thể phục hồi những gì đã mất và bảo vệ tương lai cho các loài động vật quý hiếm. Tương lai của vô số loài và của chính chúng ta phụ thuộc vào những gì chúng ta làm tiếp theo. Hành động hôm nay sẽ quyết định sự sống còn của thiên nhiên mai sau, và mọi người đều có vai trò trong hành trình bảo vệ sự đa dạng của sự sống trên trái đất. Sự suy giảm động vật hoang dã trên toàn cầu không phải là kết quả của một nguyên nhân đơn lẻ, mà là hệ quả của một chuỗi các hoạt động phức tạp do con người gây ra. Từ những thay đổi nhỏ trong môi trường sống đến các tác động quy mô lớn, mọi hành động của chúng ta đều để lại dấu ấn lên thiên nhiên. Mất môi trường sống là mối đe dọa tàn khốc nhất đối với động vật hoang dã, rừng bị chặt phá để lấy đất canh tác hoặc xây dựng, vùng đất ngập nước bị sạn lập và khai thác, các dòng sông bị đắp để phục vụ thủy điện hoặc tưới tiêu. Những thay đổi này không chỉ làm thu hẹp diện tích sống mà còn phân mảnh các vùng hoang dã, khiến các quần thể động vật bị cô lập, khó tiếp cận nguồn thức ăn và bạn tình. Đối với các loài di chuyển rộng như voi, linh dương hay các loài chim di cư, sự cô lập này có thể gây tử vong. Hàng rào, đường xá và các công trình nhân tạo cắt ngang lộ trình di cư khiến chúng không thể tiếp cận nguồn nước hoặc nơi sinh sản truyền thống, làm giảm khả năng sống sót của cả đàn. Săn trộm và buôn bán động vật hoang dã bất hợp pháp vẫn là vấn nạn nhức nhối, được thúc đẩy bởi nhu cầu về ngà voi, sung tê giác, dã thú và các bộ phận kỳ lạ khác. Những loài động vật biểu tượng như voi, tê giác, họ đang bị đẩy đến bờ vực tuyệt chủng chỉ vì giá trị thương mại của chúng trên thị trường cho đến. Ô nhiễm môi trường, từ hóa chất độc hại, rác thải nhựa cho đến tiếng ồn công nghiệp, đang đâu độc các hệ sinh thái tự nhiên. Nước sông, họ bị nhiễm bẩn khiến cá và các loài thủy sinh chết hàng loạt, còn không khí ô nhiễm làm suy giảm sức khỏe của cả động vật lẫn con người. Rác thải nhựa đang làm nghẹt thở đại dương, gây ra cái chết đau đớn cho các sinh vật biển từ cá nhỏ đến cá voi khổng lồ, rùa biển, chim biển và nhiều loài khác thường xuyên mắc kẹt hoặc nuốt phải nhựa, dẫn đến tử vong hàng loạt. Biến đổi khí hậu đang khuếch đại mỗi mối đe dọa khác. Nhiệt độ toàn cầu tăng lên làm thay đổi môi trường sống, khiến gấu Bắc Cực mặt băng để săn mồi, rắn san hô bị tay trắng và chết dần. Các hiện tượng thời tiết cực đoan như bão lũ, hạn hán ngày càng thường xuyên, phá hủy nơi ở của vô số loài động vật. Thời điểm của các sự kiện tự nhiên như di cư, ra hoa, sinh sản ngày càng bị xáo trộn do khí hậu thay đổi. Khi chim di cư đến sớm hoặc muộn, hoặc hỏa nổ trái mùa, các mật xích trong chuỗi thức ăn bị phá vỡ, khiến động vật săn mồi và con mồi không còn đồng bộ, ảnh hưởng đến sự sống còn của cả hệ sinh thái. Tất cả những áp lực này kết hợp lại, tạo thành một gánh nặng khổng lồ lên vai động vật hoang dã. Chúng phải vật lộn để tìm kiếm thức ăn, nơi ở và bản tình trong một thế giới ngày càng khắc nghiệt và chật chội hơn.
Cuộc khủng hoảng này thực sự rất cấp bách, nhưng hiểu rõ nguyên nhân sâu xa là bước đầu tiên để chúng ta có thể thay đổi hiện thực. Các nhà khoa học, nhà bảo tồn và cộng đồng địa phương đang nỗ lực không ngừng để nghiên cứu, bảo vệ và phục hồi các quần thể động vật quý hiếm. Hành động của chúng ta đã tạo ra những mối đe dọa này, nhưng chính chúng ta cũng có thể là một phần của giải pháp. Từ việc trồng cây, phục hồi môi trường sống, đến giảm sử dụng nhựa và bảo vệ các loài động vật, mọi hành động nhỏ đều góp phần tạo nên sự thay đổi lớn. Số phận của động vật hoang dã nằm trong tay chúng ta. Nếu chúng ta cùng chung tay hành động, vẫn còn hy vọng để bảo vệ và phục hồi sự đa dạng sinh học cho các thế hệ mai sau. Các loài có nguy cơ tuyệt chủng không chỉ là những con số, chúng là những sinh vật sống với những câu chuyện mạnh mẽ. Với châu Phi, loài chủ chốt và kỹ sư hệ sinh thái đã bị tàn sát bởi nạn săn trộm ngà voi. Tê giác, bị săn lùng để lấy sừng làm từ keratin đơn giản, đang đứng trên bờ vực do những câu chuyện hoang đường và biểu tượng địa vị. Họ, từng phân bố rộng rãi, giờ đây chỉ còn sống sót trong những khu rừng bị phân mảnh, bị đe dọa bởi môi trường sống và nạn săn trộm không ngừng. Mỗi con hổ bị mất đi là một sự mất mát của sự hoang dã và cân bằng trong tự nhiên. Trong các đại dương, rùa biển, những nhà điều hướng cổ đại đối mặt với ô nhiễm nhựa, bị mắc kẹt ngẫu nhiên trong ngư cũ và các bãi để chung đang biến mất. Hành trình của mỗi rùa con ra biển là một cuộc đấu tranh để sinh tồn và hy vọng cho tương lai. Những câu chuyện này nhắc nhở chúng ta, mọi loài bị mất đi là một chương của sự sống bị xóa bỏ. Nhưng với nhận thức và hành động, chúng ta có thể giúp Việt nên những chương mới về sự sống sót. Số phận của chúng phụ thuộc vào những lựa chọn của chúng ta. Câu chuyện về với châu Phi là một câu chuyện vừa bi kịch vừa đầy kiên cường. Nhu cầu ngà voi không ngừng đã dẫn đến nạn săn trộm thảm khốc, làm giảm một nửa quần thể với chỉ trong một thập kỷ. Lệnh cấm buôn bán ngà với toàn cầu vào năm 1989 là một bước ngoặt, khiến giá ngà voi giảm mạnh và nạn săn trộm cũng giảm theo. Tuy nhiên, những làn sóng tội phạm có tổ chức và nhu cầu mới lại đang đe dọa với một lần nữa. Các nhà bảo tồn và kiếm lâm hiện đang chiến đấu một trận chiến khốc liệt, liều cả mạng sống để bảo vệ những loài động vật khổng lồ này. Công nghệ như máy bay không người lái, vòng cổ theo dõi và phân tích DNA đang giúp chúng ta giám sát đàn voi và truy tìm nguồn gốc ngà voi. Giảm nhu cầu thông qua việc nâng cao nhận thức và áp dụng luật pháp nghiêm ngặt là điều vô cùng quan trọng. Sự sống sót của voi phụ thuộc vào việc chấm dứt buôn bán ngà voi và chỉ trân trọng ngà khi chúng còn trên những con vật sống. Tương lai của chúng là một thử thách cho quyết tâm của chúng ta. Hổ, một biểu tượng của sự hoang dã, đang biến mất, chưa đến 4.000 con còn lại trong tự nhiên. Mặt môi trường sống và săn trộm là hai mối đe dọa song song, rừng bị chặt phá, con mới biến mất và họ buộc phải xung đột với con người. Các vụ giết hại, trả thù và buôn bán trái phép các bộ phận họ thúc đẩy sự suy giảm của chúng. Những kẻ săn trộm sử dụng bẫy và thuốc độc, được thúc đẩy bởi nhu cầu về da và thuốc cổ truyền. Bảo vệ họ có nghĩa là chống lại tội phạm ở mọi cấp độ, từ rừng đến chỗ. Tuy nhiên, hy vọng vẫn còn sáng kiến TX2 đoàn kết 13 quốc gia để tăng gấp đôi số lượng họ hoang dã. Các nỗ lực tập trung vào các khu bảo tồn, khôi phục các hành lang rừng và trang bị cho các đội tuần tra chống săn trộm. Sự tham gia của cộng đồng là chìa khóa giúp mọi người cùng tồn tại với họ và hưởng lợi từ công tác bảo tồn. Sự sống sót của họ là có thể, nhưng chỉ với cam kết toàn cầu. Cứu hộ có nghĩa là cứu toàn bộ hệ sinh thái. Tiếng gầm của chúng không được phép tắt dần khỏi rừng của chúng ta. Rùa biển đã vượt đại dương hơn 100 triệu năm, nhưng giờ đây chúng phải đối mặt với những mối đe dọa từ cuộc sống hiện đại. Việc đánh bắt cá thương mại đã giết chết hàng ngàn con rùa do bị đánh bắt phủ. Nhiều con chết đuối trong lưới hoặc trên những sợi dây câu dài. Các thiết bị loại trừ rùa rất hữu ích nhưng vẫn chưa được sử dụng rộng rãi đủ. Các bãi để trùng bị mất do sự phát triển ven biển và ánh sáng nhân tạo, làm cho cả rùa mẹ và rùa con bị mất phương hướng. Biến đổi khí hậu làm lệch tỷ lệ giới tính của rùa con và nhấn chìm các bãi để trùng. Ô nhiễm nhựa gây chết người, rùa nhằm túi nhựa với sữa dẫn đến đói và chết. Lưỡi ma làm vướng và dìm chết chúng. Việc bảo tồn hiện nay tập trung vào việc làm sạch đại dương, bảo vệ các bãi biển và giáo dục cộng đồng. Cứu rùa biển cũng có nghĩa là bảo vệ toàn bộ môi trường biển. Hành trình cổ xưa của chúng phụ thuộc vào những lựa chọn hiện đại của chúng ta. Cứu các loài có nguy cơ tuyệt chủng đòi hỏi một phương pháp chiến lược 3 mũi nhọn. Đầu tiên, bảo vệ và khôi phục môi trường sống, tạo khu bảo tồn, trồng lại rừng và làm sạch hệ sinh thái. Thứ hai, trồng săn trộm và buôn bán trái phép với kiểm lâm, công nghệ và luật pháp mạnh hơn. Thứ ba, thu hút cộng đồng, liên kết bảo tồn với sinh kế và giáo dục địa phương. Khi người dân được hưởng lợi từ động vật hoang dã, họ trở thành những người bảo vệ tốt nhất. Giáo dục thúc đẩy sự trân trọng và thay đổi thái độ từ gốc rễ. Bảo tồn thành công khi người dân địa phương được trao quyền làm người bảo vệ.
Những trụ cột này cùng nhau tạo ra một mạng lưới an toàn cho động vật hoang dã. Sự cam kết của chúng ta có thể làm thay đổi cán cân về phía sự sống sót. Mặc dù gặp nhiều khó khăn, công tác bảo tồn vẫn hiệu quả. Có những câu chuyện thành công thực sự. Khi đồi núi, từng gần như tuyệt chủng, giờ đây đã lên đến hơn 1.000 con nhỏ du lịch sinh thái, và sự tham gia của cộng đồng. Người dân địa phương trở thành người bảo vệ, chứ không phải kẻ săn trộm, khi du lịch mang lại việc làm và doanh thu. Đại bàng đầu trang, biểu tượng của nước Mỹ, đã hồi phục sau khi DDT bị cấm và các khu vực làm tổ được bảo vệ. Từ chỉ 500 cấp, chúng đã bay trở lại và được loại khỏi danh sách nguy cấp. Tại Việt Nam, việc tái phát hiện sao la và treo treo lưng bạc mang lại hy vọng cho sự đa dạng sinh học độc đáo. Các chương trình nhân giống trong các vườn quốc gia đã cứu các loài linh trưởng và rùa khỏi nguy cơ tuyệt chủng. Mỗi chiến thắng là một cột mốc, không phải là điểm kết thúc. Những câu chuyện này chứng minh rằng sự thay đổi tích cực là có thể. Chúng truyền cảm hứng cho chúng ta tiếp tục chiến đấu vì các loài vẫn còn gặp rủi ro. Bảo tồn là một hành trình, mỗi bước tiến đều quan trọng, hy vọng lớn dần theo mọi thành công. Cuộc đấu tranh của voi, họ và rùa không chỉ là câu chuyện của các loài động vật, mà còn là câu chuyện của chính chúng ta, những con người cùng chung sống trên hành tinh này. Số phận của động vật hoang dã gắn liền với số phận của chúng ta, những lựa chọn và hành động của mỗi người sẽ định hình tương lai của trái đất. Bảo vệ đa dạng sinh học là trách nhiệm của tất cả mọi người, không chỉ của các nhà khoa học, nhà bảo tồn hay chính phủ. Mỗi cá nhân đều có thể tạo ra sự khác biệt, dù là nhỏ nhặt. Là người tiêu dùng, chúng ta có thể chọn các sản phẩm bền vững, ưu tiên những mặt hàng thân thiện với môi trường và có nguồn gốc rõ ràng. Đồng thời, hãy từ chối những sản phẩm liên quan đến phá hủy môi trường sống hoặc buôn bán bất hợp pháp động vật hoang dã như ngà voi, mai rùa, dã thú quý hiếm. Từ chối mua quà lưu niệm làm từ các loài có nguy cơ tuyệt chủng, gửi đi một thông điệp mạnh mẽ rằng chúng ta không ủng hộ việc khai thác thiên nhiên vô tội vạ. Giảm thiểu, tái sử dụng và tái chế giúp giữ nhựa và ô nhiễm ra khỏi tự nhiên, bảo vệ môi trường sống cho cả động vật lẫn con người. Những hành động nhỏ như nhặt rác, phân loại rác thải cũng góp phần lớn vào việc bảo vệ hệ sinh thái. Chúng ta có thể hỗ trợ các tổ chức bảo tồn bằng cách tham gia tình nguyện, quyên góp hoặc lan tỏa thông điệp bảo vệ thiên nhiên đến cộng đồng xung quanh. Giáo dục người khác về tầm quan trọng của động vật hoang dã, đặc biệt là thế hệ trẻ, sẽ giúp xây dựng một tương lai bền vững hơn cho tất cả chúng ta. Sự vận động rất quan trọng, hãy cùng nhau thúc giục các nhà lãnh đạo tăng cường luật bảo vệ môi trường, thực thi nghiêm ngặt các quy định về bảo tồn và chống lại các hoạt động phá hoại thiên nhiên. Hợp tác quốc tế và hỗ trợ bảo tồn toàn cầu là chìa khóa để bảo vệ các loài động vật xuyên biên giới, đảm bảo sự sống còn của các hệ sinh thái quý giá. Một dàn đồng ca các tiếng nói yêu cầu hành động có thể thúc đẩy sự thay đổi thực sự, tạo ra sức mạnh cộng đồng để bảo vệ thiên nhiên. Thời điểm hành động là bây giờ, tương lai của sự sống trên trái đất nằm trong tay chúng ta. Mỗi ngày trôi qua là một cơ hội để chúng ta lựa chọn bảo vệ hoặc làm tổn thương hành tinh này. Chúng ta có thể chọn chữa lành hành tinh của mình, cùng nhau xây dựng một thế giới nơi con người và thiên nhiên cùng phát triển hài hòa. Hãy trở thành những người bảo vệ mà thế giới của chúng ta cần, những người dám hành động, dám lên tiếng và truyền cảm hứng cho người khác. Tâm thảm của sự sống phụ thuộc vào chúng ta. Hãy cùng nhau đảm bảo nó phát triển mạnh mẽ, bền vững cho các thế hệ mai sau, để trái đất mãi là ngôi nhà chung của muôn loài.